Hay chào các bạn trở lại với kênh Cuộc Sống Trên Biển nha. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái clip mình nói về những cái dụng cụ cần thiết để mình đi lua. Ý là mình đang nói là câu lua nha, câu lua là câu rê á, câu mồi giả các bạn. Thì bây giờ mình sẽ cái đầu tiên mà mình nói là cái máy. Thì cái máy thì các bạn nên sử dụng những cái máy như là mình đi câu rê á, mình xài chừng 3.000 đổ xuống, thấy không? 3.000 đổ xuống hoặc là 4.000 cũng được. 4.000 nhưng mà mấy cái hàng mà cao cấp á thì nó 4.000 nó cũng nhẹ hều nhẹ toan nhưng mà mình đang xài hồi lúc trước mình xài cái Sienna, là cái này nè, cái Sienna của Shimano. Thì cái này là 3.000, cái này là 3.000. Bây giờ mình đổi qua là cái của Daiwa. Thì cái Daiwa thì các bạn cũng biết rồi. Thì Daiwa thì nói về cái độ bền nó với lại câu nước mặn rồi này kia là vô tư, đúng không? Mình đang xài là cái 2.500 đó. Cái cần mình xài á, cái thứ hai là cái cần. Cái cần á, là lúc nào cái cần là cái cần MH, cái cần MH nha các bạn ha. Thì cái cần này á, thì các bạn ví dụ mà các bạn muốn câu á, mà cần UL hay là cần MLM, M đồ này kia, ML, MH, mà này mà kia, cái đó là tùy các bạn, tùy theo cái của bạn. Các bạn tại vì cần nào nó cũng có để cái thông số á, thì mình ví dụ mình muốn câu mồi tầm 3 gram đổ xuống thì mình xài những cây UL, máy 500 mấy ngàn. Còn nhưng mình đánh mồi từ 8 đến 20 gram thì mình xài MH đó, thì tùy theo các bạn thôi. Còn cái thứ ba là cái kìm. Cái kìm lúc nào mình cũng phải có cái kìm. Cái lưỡi này phải dài nha, trừ những trường hợp mà mấy con cá nó nuốt mồi á, thì nó nuốt mồi mà cái lưỡi nằm sâu ở trong á, thì cái cán này dài nè đó, mình đút vô mình gỡ cái lưỡi ra đó. Trong cái kéo này á, thì lúc nào cũng phải có con dao. Đây là con dao. Con dao này tới hai mặt lưỡi lần đó. Thì lưỡi rất là bén nha các bạn ha. Thì mình dùng để là từ những lúc mình dướng rồi này kia mình giật đứt hay là con dao thì tùy theo các bạn thôi, tùy theo các bạn muốn làm gì các bạn làm. Còn cái này là cái gỡ cá, cái này là cái kẹp cá nè các bạn, kẹp cá chứ không phải gỡ cá nha, nó lộn nha. Kẹp cá tại vì có nhiều con mồi nó bị dướng mép này kia, cá mà vừa dính cái mấy cái chẻm bự á, mình đâu có đưa lên được, mình đâu có cầm sợi dây mà mình đưa nó lên, mình cầm hỏng lên được, mình phải đút vô cái miệng con cá rồi mình vinh lên đó, phải kẹp. Thì nói chung á là đồ á, mình nói các bạn nghe nè, đồ á không phải là đồ mắc tiền lại đi câu lúc nào cũng có cá, có bự cái này cái kia không có đâu, quên chuyện đó đi. Các bạn sắm đây nè, cái kẹp này nhiều 100.000, kẹp này 100.000, mà bây giờ mình sống lâu rồi mình không biết, chứ còn bây giờ nó có nhiêu thì mình không biết, giờ chắc còn mấy chục quá. Kéo này chừng 60, kéo này 60 quan trọng là cái cách câu, quan trọng là cái cách câu, kinh nghiệm câu, đúng không? Là mình có thể là kiếm được những con cá, bắt được những con cá mà đơn giản đối với mình. Còn mình sắm đồ mắc tiền mà mình không biết cách câu rồi này kia, hay là mình đi câu những cái đồng không có rồi này kia cũng như không thôi đó, cũng như không thôi, giống như là đi giao quăng tầm thể dục vậy thôi đó. Thì cái gì cũng vậy các bạn, phải có kinh nghiệm, với lại tổ, với lại một phần nữa là cũng hên xui tổ đãi thôi. Ví dụ tổ mà đãi các bạn đó, thì bữa đó các bạn dính thôi khỏi nói giờ. Còn tổ mà không đãi thì thôi đi câu mới mát thì dính. Còn cái này là dây Blue Carbon, cái hiệu dây nè,
Dây này là cái hiệu mình chỉ lấy cái hiệu mình, tại vì cái cuộn này là lúc trước mình xài là dây 0.44 mm, nhưng mà bây giờ là xài hết rồi, bây giờ mình mua cuộn khác. Cuộn khác thì mình thế qua cái dây này nè, mình thế vô cuộn này hình như là mình mua 30m mà tới 200 mấy lần nha các bạn. Có cái clip mà mình nói leader á, mình nói hướng dẫn cách tóm leader á, làm cái clip đó mình có quay cái cuộn đó. Cuộn đó nó nhỏ xíu mà 200 mấy đó. Tại vì cuộn này á, nó có cái bằng này nè, mình bọc lại dây nó không bị tuôn ra, thấy không? Nó tiện cái đó. Còn cái bịch này là cái bịch cái zin mà để móc lưỡi á, cái zin mà để móc lưỡi với cái khóa lua thì khóa lua mình lúc nào cũng có vài cái á, ở đâu 7-8 cái gì, cái chục cái á. Zin này mình cũng đem theo hờ vài cái, tại vì nhiều con cá bự, ví dụ như cá bự này kia lưỡi nó giật cái quát lưỡi luôn á, giật cái xúc cong zin á thì mình phải thay cái zin mới. Cái này zin này nè, cái tròn tròn á, móc giữa lưỡi với con mồi á. Còn cái này là dây, thì các bạn đi câu thì bạn nào cũng phải có rồi, đem dây theo để buộc men cá, xỏ cá rồi này kia, đúng không? Chứ dù mà bạn không có rồi mình cầm đâu giờ. Nhiều lúc mà dính con ha, thì còn kẹp với cái kẹp này, cái kẹp này kẹp cái miệng nó rồi cầm sách đi, rồi dính, ví dụ dính con thứ hai, thứ ba, thứ tư rồi lấy gì kẹp. Mà cầm cá chẽm hay là cái này cái kia, không lẽ các bạn cầm tay, thì lúc nào mình cũng phải có một cuộn dây. Cuộn dây của mình là dây này tới 3 mét luôn, mình đem cho nó dài dài để mình thả một cái cho nó bơi tự do, nó không có chết, cho nó bơi thoải mái, cho nó không có chết. Thì xỏ một cái thì các bạn xỏ men, lòn sợi dây này vô men rồi cuộn rút cổ chó, xỏ vô cái miệng nó ở ngoài trước á, chỗ cái hàm dưới của nó, chỗ cái đường cong, chỗ cái hàm, chỗ nghe cái đầu miệng nó, đầu hàm á đó, mình xọt cái kẹp này nè. Cái kẹp này mình móc nó là lát là nó cũng lủng cái lỗ ngay đó móc vô miệng cá là lát cá cũng lủng cái lỗ ở đó, giờ có lỗ đó mình cột dây này vô rồi mình xách con cá đi thôi. Còn cái này là chai dầu xanh, thì các bạn biết làm sao mà tự nhiên đi câu mà đeo dầu xanh theo là cái gì. Thì dầu xanh này á, ví dụ mà mình đi câu á, mà nhiều cái đầm á, thì các bạn cũng biết là đầm thì xung quanh là cũng rừng rồi sình rồi này kia, rừng nước rồi này kia, rồi rừng ngập mặn rồi này kia, nói chung là đầm thì trong rừng, trong vú, hiểu không? Hay là ở ngoài cũng có gần nhà, nhưng mà mấy cái chỗ gần đầm á, thì lúc nào cũng có bù mắt á các bạn. Bù mắt thì cái con bù mắt đó thì các bạn đi câu, nhiều bạn đi câu buổi sáng á, thì hay bị bù mắt, là nó chích. Thì bây giờ á, mình sức dầu xanh vô là con bù mắt nó không sức, con bù mắt nó không có cắn được đó. Còn các bạn muốn sức súc heo á, thì nó ác cái súc heo á, nó ngượng cái là nó ăn nắng đó, nắng nó lên một cái hết bù mắt rồi, bắt đầu là tới nắng là nó ăn da các bạn, là cái da các bạn đen, thì lúc thì bị về mình mới xài dầu xanh. Dầu xanh này mũi nó cũng không có bu được nữa nè các bạn. Dầu xanh thì chịu cho các bạn được 1 tiếng 2 tiếng thì cũng được đi, cũng tạm ổn đi. Thì các bạn đi câu thì 5 giờ sáng trời sáng rồi mình đi thôi, chứ không lẽ mình đi câu đâu 3-4 giờ sáng ha, đúng không? Rồi cái cuối cùng là mồi. Thì các bạn muốn câu các bạn câu nhái, các bạn câu nhái hơi, thì các bạn lúc nào cũng phải có, nếu các bạn câu cá lóc thì các bạn lúc nào cũng phải có nhái hơi, nhái nhảy rồi này kia, cá mềm mà cá này cái kia thì tùy theo các bạn đó. Nếu mà các bạn dê bằng nhái thật á thì lúc nào cũng phải có nhái thật rồi này kia, thì cái đó mình không nói tới. Thì bây giờ mình đang nói là cái câu luôn mồi giả đi, mình đang nói liên quan đến những cái mồi giả đi. Thì mấy cái nhái hơi rồi này kia á, là mình dùng để nhái hơi, nhái nhảy, nhái lắc tùm lum á, lộn mấy cái loại nhái á, thì mình để câu cá lóc. Còn cá chẽm thì lúc nào cũng phải các bạn có cái chẽm quá cháp, cá nước mặn, cá trong đồng á, thì chẽm, cháp, mú, hồng yêu, măng, chép, rồi gì nữa ta, măng, chép,
nhồng, đúng không, măng chét, nhồng, cá lằn căng, cá sọc dưa các bạn. Đó thì lúc nào các bạn cũng phải có đủ cái loại mồi của các bạn. Thì mồi thì mình cũng có cái hướng dẫn ở cái clip trước rồi, cái clip mà hướng dẫn những cái bộ mồi giả. Cái clip đó mình cũng quên nói cho các bạn nghe, tại vì clip đó mình cũng tự nhiên quên hẳn luôn. Đây là hai con mồi huyền thoại của mình. Hai cái con mồi huyền thoại này á, thì các bạn nên nhớ nha, xài thì nó rất là nhạy cá, nhưng mà con này nó có 10.000 một con thôi, tiền nào của nấy nha các bạn ha. Hai cái con mà mình giới thiệu ở cái clip mà mồi giả á, thì clip trước á thì mình có hai con đó là nó không có bị đứt đuôi. Cá ví dụ cá cháp rồi này kia nhiều lúc nó táp đuôi á, nó không có bị đứt. Còn con này cá mà nó táp chừng 2-3 lần là xúc cái đuôi. Con cá này mà xúc cái đuôi là mất action, là giục con cá luôn. Nó giống như mình vậy nè. Mình là bị cá cháp táp nè. Cá cháp nó cắn nè, rồi bị xúc đuôi rồi mình bỏ luôn nè. Riêng hai con này là hai cái màu này là hai cái màu nhạy cá nhất, nhạy cá chẽm, cái này cái kia nhất. Hai cái màu này nè các bạn, tại vì mình không biết làm sao mà màu này là nhạy cá chẽm nhất, thì mình biết vậy thôi. Thì các bạn muốn xài thì các bạn xài, còn các bạn không muốn thì thôi. Còn mình thì mình không có xài nữa, mình đổi qua con đó, hai con đó, tại vì mấy con này bị đứt đuôi và bực bội quá là bỏ, không xài nữa. Với lại để lâu ngày lưỡi nó xét nè, lâu ngày lưỡi nó xét, còn lưỡi đó nó ít xét chứ không phải là không xét, ít xét nhưng mà nó nói chung là nó khó xét lắm các bạn. Mình cũng câu được lâu, đúng không? Rồi vậy thôi chứ đâu có gì nữa đâu các bạn. Thì bộ mồi thì nó cũng đơn giản lắm, nó chỉ có vậy thôi nè các bạn. Mình cũng quên nữa các bạn, tự nhiên quay clip xong hết rồi mình dẹp đồ vô hết rồi, bắt đầu mình nhớ chợt là mình chưa có quay giới thiệu cho các bạn cái cuộn dây. Thì dây này á thì mình mua á là 120.000 một cuộn nè, dây này nè, rồi các bạn nhìn này nha, dây hiệu này nè, 120 cuộn, 120.000 một cuộn. Thì dây trong đây là nó 7 màu. Thì cái cuộn này á, là mình như là đợi đó mình mua tới 3-4 cuộn lần, nhưng mà cái cuộn này là mình cho cái máy, mình cho thằng em mình cái máy ngang. Thì cái máy ngang mà mình có làm cái clip mà hướng dẫn câu vào máy ngang á, thì mình cho nó, mình lấy cuộn dây lại, mình cho nó cái máy cái cận luôn, mình lấy cuộn dây lại. Thì cái cuộn dây này á, thì các bạn câu lua á, thì các bạn nè, các bạn thấy không, mình cũng đang xài cái cuộn dây này nè, dây này luôn nè, trong cái máy này nè. Thì các bạn xài á, thì các bạn xài từ 1 chấm đến 1 chấm rưỡi. Thì 1 chấm là xay đóng nè, 2 chấm là đóng xay, thấy không các bạn. Thì giờ 0.16 là 1 chấm, 0.16 là 0.16 mm, 0.16 đúng rồi, 0,16 là mm đó, là nó chịu được 9 kg nè. Thì 9 kg nói thì nói 9 kg gì thôi, nhưng mà mình bắt con cá mà tầm 10 kg 20 kg là chuyện bình thường, rồi do cái kỹ thuật của mình bắt. Còn các bạn ví dụ mà các bạn mới á, thì các bạn nên xài 2 chấm, chấm rưỡi là 0.20 nè, 0.20 là cái cuộn này, tại vì hai cái hộp này với cái cuộn này là khác nhau. 0.20 mm là mình xài cỡ này là được rồi. Các bạn quăng mồi từ 7 đến 20 gram là vô tư. Còn mình xài dây nhỏ, tại vì một phần là dây nhỏ quăng mồi cho nó xa, thấy không? Với lại bắt cá nó cũng cảm giác hơn là dây lớn nữa, có cá này kia nó cảm giác lắm các bạn. Thì các bạn câu đi, các bạn dính đi, các bạn sẽ biết cảm giác đó. Thì cảm giác đó mình biết tả làm sao ai biết, thì mình biết cảm giác thôi. Đó, dây là mình xài cỡ này đó, chỉ là vậy thôi các bạn. Rồi mình kết thúc luôn nha.